em. Anh thích làm bạn với em hơn là một người yêu, đơn giản vì tình thương nó sẽ rộng hơn tình yêu chỉ có hai đứa. Hãy để anh được thương em một cách bình dị. Chúng ta vẫn là một người bạn tri âm, tri kỷ. Chúng ta sẽ rất tự nhiên với nhau. Mình không có cảm giác ràng buộc bởi ghen tuông, giận hờn. Anh thích cái cảm giác hai chúng ta cùng kể cho nhau nghe những câu chuyện vui buồn, cùng nhau cười sảng khoái, thoải mái mà không lo nghĩ gì nhiều. Mình vẫn mãi là bạn của nhau, già đi cùng nhau. Anh sẽ không cảm thấy lo lắng và suy nghĩ nhiều về mối quan hệ giữa chúng ta, bởi chúng ta hiểu nhau rất rõ. Dù em có yêu ai, anh có quen ai đi chăng nữa, thì chúng ta vẫn vui vẻ chứ không có gì phải buồn. Mà đặc biệt là mình vẫn giữ được một tình bạn bền lâu. Anh thích cái cảm giác đó, cảm giác yên bình khi bên em. Chỉ cần được bên em, cùng sẻ chia cùng em, anh thấy vui lắm. Dù mình càng già đi theo năm tháng, nhưng hai chúng ta vẫn mãi còn non trẻ và giữ mãi trên môi nụ cười tươi sáng rạng ngời. Khi tình yêu rạn nứt, có thể hai con người sẽ quay lưng lại với nhau, chỉ có tình thương là ở lại. Vì vậy, sau tất cả những sóng gió, anh chọn cách làm bạn với em, với mọi người, và cho đi tình thương vô bờ bến. Anh tin rồi một ngày đẹp trời nào đó, trái tim sẽ chạm đến trái tim chân thành, rồi sẽ gặp chân thành. Chúng ta sẽ cười thật hạnh phúc với tình yêu thương đúng nghĩa. Cảm ơn em đã thương anh vào những ngày tháng vừa qua. Cảm ơn em. Thank you.